Kênh Alo Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh bao chiên. Và để tiện cho việc theo dõi video thì mời các bạn đăng ký kênh hoàn toàn miễn phí. Mình dùng đây là 300g bột mì đa dụng. Thì các bạn có hiệu nào thì mình dùng hiệu đó. Tiếp tục 2 muỗng canh đường, 20g dầu ăn hay là 2 muỗng canh á, chút xíu muối. Và đây là cái phần men khô để mình kích hoạt cho bột. Mình dùng cái hiệu này. Rồi trước hết thì các bạn cho hết 2 chén bột mì vô trong cái thau nè. Rồi đường thì mình sẽ lường 2 muỗng canh. Đối với cái bánh bao mặn thì các bạn không cần độ ngọt nhiều. Chút xíu muối, khoảng chừng 1/2 muỗng cà phê muối ha. Và men thì mình lường bằng cái muỗng cà phê nè. 1 muỗng cà phê ngang cái miệng muỗng là 3g thì mình dùng 1 muỗng. Trộn đều bột men đường lại với nhau. Rồi mình sẽ lấy dầu ăn mình cho vô đây luôn, 2 muỗng canh dầu ăn để tạo cái độ mềm mịn cho bột. 170ml nước. Nước này thì mình để cho nó hơi ấm tay á. Thì mình cho vô bột từ từ. Nước hơi ấm là để cho bột của mình á nó hoạt động á, men nó nhanh nở. Và tùy theo cái độ hút nước của bột nên các bạn cho từ từ và mình trộn cho bột nó phủ đều nước hết. Thì bây giờ mình sẽ cho nó ra cái mặt phẳng và lau chùi cho nó sạch ha. Rồi mình hãy nhồi bột. Bột của mình nó đã thấm hết như vậy nè. Bắt đầu mình sẽ nhồi. Mới đầu thì bột nó sẽ hơi dính tay. Nhồi một hồi khoảng chừng 5-7 phút á các bạn. Thấy cái cục bột của mình nó không còn dính tay nữa thì bột nó mịn vậy nè. Vậy là được rồi nè. Mình phủ một lớp dầu ăn rồi mình cho vô trong cái tô mình ủ nó ha. Các bạn có thể đậy nắp hoặc là dùng màng bọc. Mình sẽ ủ 1 tiếng đồng hồ cho bột nó nở gấp đôi. Trong thời gian chờ ủ bột thì mình dùng đây là 200g thịt nạc xay. Các bạn cho vào đây 1 muỗng cà phê bột ngọt, nửa muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê tiêu xay. Rồi mình sẽ trộn đều cái phần thịt với gia vị này trước để cho thịt nó ngấm gia vị. Rồi mình để qua một bên. Tiếp tục thì mình dùng trứng cút để mình đem đi luộc. Cái phần này thì mình ăn cho nó dư để mình luộc ăn luôn á. Chứ xài không có hết. Cho vô nước và mình luộc. Khi nước sôi khoảng chừng 5 phút là được rồi. Trứng cút rất là nhanh chín, mình sẽ vớt lên luôn. Cho nó nguội rồi chút nữa mình lột ha. Tiếp tục thì mình chuẩn bị đây là một cái tay nấm mèo nè. Mình đã ngâm nước sẵn cho nó nở đó. Nửa cái củ hành tây trắng, nửa cái củ sắn nhỏ khoảng chừng 200g thôi. Sắc nửa cái củ hành tây trắng này. Các bạn sắc cho nó nhuyễn nhuyễn á, chút nữa mình xào nhân. Rồi cái phần nấm các bạn cũng cắt luôn ha. Mình sẽ cắt cho nó nhuyễn nhuyễn đi chút cho vô nhân nó ngon. Cho nó qua cái chén luôn. Cái phần củ sắn này mình không cắt mà mình bào sợi đó. Bào sợi cho cái nhân của mình nó có cái độ kết dính á. Rồi mình cho lên đây 1 muỗng canh dầu ăn. Cho cái phần hành tây vô. Mình sẽ xào cho hành nó thơm. Tiếp tục mình sẽ cho cái phần thịt hồi nãy mình ốp vô đây. Ốp thịt trước á thì thịt của mình nó thơm và nó ngấm gia vị nó cũng ngon nữa. Xào nhân thì các bạn xào với lửa lớn. Thịt đã săn thì cho hết cái phần củ sắn bào vô. Mình cũng đảo đều cho củ sắn của mình nó săn lại và nó chín. Mình sẽ nêm vào đây 1 muỗng canh đường để nhân nó ngon hơn. Chút xíu bột ngũ vị hương cho nó thơm. Không có thì thôi bỏ qua. Xào với lửa lớn để cho nhân của mình nó không bị ra nước. Cho hết cái phần nấm mèo vô đây.
Lúc này thì nhân rất là thơm. Các bạn cũng có thể nêm nếm lại ha, cho nhân có vừa ăn chưa. Cuối cùng thì mình cho vô đây một ít hành lá nè, để cho nó thơm. Rồi vậy là nhân của mình đã được rồi các bạn. Không cần chín quá, mình chỉ cần cho củ sắn nó xèo lại, nó không bị ra nước thôi. Rồi thêm một ít tiêu nữa. Bột thì mình để được 1 tiếng đồng hồ. Các bạn có nắng thì mình đem phơi nắng á, còn không có nắng thì thôi mình cứ để trong nhà. Và đến khi nào mà mình thấy bột nó nở gấp đôi vậy nè, vậy là bột nở rất là tốt rồi nè, mình sẽ lấy ra bột kéo sợi luôn. Phủ một ít bột khô cho cái khối bột của mình ra. Bột rất là mịn luôn, và các bạn phải nhồi sơ lại ha. Mình gập bột lại, mình gập một hồi cho nó mịn cái da đó. Rồi như vậy là được rồi nè. Bây giờ mình sẽ chia. Mình sẽ chia cái bánh này khoảng cục bột này khoảng 8 cái bánh ha. Và các bạn thích ăn bánh nhỏ hơn có thể chia khoảng 10 cái bánh cũng được. Rồi mình sẽ lặn từ bên trong ra nè, cho nó ra ngoài để cho cái lớp da ở bên ngoài nó láng, thì chút nữa cái bánh của mình nó ngon, nhìn nó đẹp nữa. Phủ cái màng bọc cho nó đừng có bị khô bột. Rồi mình làm cục bột nào thì mình lấy cục bột đó ra, phủ chút xíu bột áo, ấn cho bột nó dẹp xuống. Cái này cũng giống như là hôm trước mình chia sẻ cái công thức làm bánh bao hấp vậy đó, nhưng mà đối với bánh bao chiên thì cái cách pha bột nó đơn giản hơn, và cũng không cần dùng sữa tươi, không cần dùng trứng luôn. Mình cán cho nó hơi dẹp ra vậy là được rồi. Múc nhân vô. Thì cái bánh hơi lớn nên mình dùng nhân hơi nhiều. Cho cái trứng cút vào chính giữa. Và bánh bao chiên thì các bạn chỉ cần cuốn sơ lại thôi, không cần kỹ những cái mép của cái bánh đâu. Đó, mình làm đơn giản vậy thôi nè. Vậy là xong một cái bánh rồi đó. Tương tự thì các bạn cũng cho nhân vô rồi mình túm nó lại. Mình chỉ cần túm sơ sơ thôi, để một chút nữa mình chiên lên nó, những cái cánh nó xè ra cho nó đẹp. Rồi để đây ha, bắt đầu mình chuẩn bị dầu để mình chiên. Cho dầu ăn hơi nhiều, khi mà cái bánh của mình nó phải ngập dầu thì nó mới nở ngon. Và dầu sôi quanh đũa các bạn hãy chiên. Rồi bây giờ mình đi chiên bánh nha. Và lúc chiên các bạn để lửa trung bình, không được lớn quá, cho bánh của mình nó nở đều. Và mình chiên trong cái nồi đi, để dầu của mình nó được ngập thì cái bánh nó ngon hơn. Vậy nè, trong lúc chiên thì mình cũng xoay chở á, vì cái bánh của mình nó nổi lên trên. Đó, bắt đầu nó nở lên rồi đó các bạn, nhìn thấy ngon rồi đó. Bánh bắt đầu chuyển sang màu vàng thì mình xoay chở và nó nở cánh đây nè, nó nở bung lên. Bánh hoàn toàn không dùng bột nở, chỉ dùng men thôi. Rồi cái bánh của mình á, bây giờ nó vàng đều rồi nè. Mình thấy nó vừa vàng sao mà nó vừa vậy là được rồi, không cần phải vàng quá. Rồi bây giờ mình sẽ vớt bánh lên nè, để cho nó ráo dầu. Bánh nở bung, nhìn rất là ngon. Cho qua giấy để thấm dầu. Ăn bánh bao thì mình có thể ăn kèm với tương ớt, hoặc là các bạn ăn không cũng ngon nữa. Gia vị mình nêm rất là vừa. Đây cái bánh của mình nè, bên ngoài thì nó có cái độ giòn, và bên trong thì cái độ mềm xốp. Vậy là mình đã hoàn thành xong cái món bánh bao chiên đơn giản,
Không cần tốn nhiều thời gian mà bánh nở đều nè, bung tay, nhìn rất là hấp dẫn. Rồi bây giờ mình sẽ cắt cái bánh ra ha. Đây bên trong nè các bạn, có cái trứng cút ở giữa cùng với nhân thịt. Rồi bây giờ xin mời các bạn thưởng thức cái món bánh bao chiên chỉ với một loại bột mì, không cần pha trộn gì cầu kỳ hết. Bánh thì ngoài giòn, trong xốp nở bung, ăn rất là ngon. Cái gia vị nêm vừa phải, không có bị ngọt mà cũng không bị mặn nữa. Cái bột cũng vừa lắm luôn. Ngoài thì nó hơi giòn giòn, ăn rất là ngon luôn. Và chúc các bạn có thêm một món bánh bao chiên trong thực đơn của gia đình nữa nha. Và đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình, like và chia sẻ các video. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Xin chào, hẹn gặp lại ở video tiếp theo.